Một người nước lỗ. Nước lỗ có một người cầm chiếc cần câu khá dài đi vào cổng làng. Thoạt đầu người ấy cầm thẳng đứng, không sao đi qua cổng làng được. Bèn xoay ngang để cầm, vẫn không thể nào vào được. Đang rất lúng túng, không nghĩ ra cách nào cho được, thì có người đi tới mách bảo phương cách. Lão đây không phải bậc thánh hiền chi, nhưng đã trải nghiệm nhiều việc đời lắm rồi. Sao anh không biết cưa đôi chiếc cần câu ra thì đi vào dễ như chơi. Người ấy liền nghe theo cách đó, chặt đôi chiếc cần câu và dễ dàng đi qua được cổng làng. Vào đến cổng làng, anh ta chợt giật mình nhìn lại và đi tìm chiếc cần câu dài của mình trước đây. Từ nay, ông ta giàu có nhất làng nhưng lại nổi tiếng là keo kiệt bủn xỉn. Các bữa ăn quanh năm ngoài đĩa muối chẳng có một món nào khác. Hàng xóm nói ông ta rằng: bác thì tiết kiệm vậy mà con trai của bác lại rượu chè cờ bạc tiêu tiền như phá ấy, bác không biết hay sao? Nghe thấy vậy, ông ta uất quá mới chửi toáng lên: ôi thằng khốn nạn, được rồi, từ nay tao cũng mua mỗi bữa một miếng đậu phụ tao ăn cho sướng cái đời. Nhà không có người đâu. Một thầy đồ ngồi dạy học ở nơi xa. Hôm đó thầy về thăm nhà. Đi được hơn nửa đường thì trời đã tối. Thấy ngôi nhà bên đường, ông bèn gõ cửa xin được ngủ trọ. Trong nhà có tiếng đàn bà nói vọng ra: nhà không có người đâu. Nghe trả lời thế, thầy đồ lấy làm lạ lùng mới bảo: có cô ở nhà đấy thôi, sao lại bảo là không có người? Là tôi nói nhà không có đàn ông ấy mà. Thầy đồ líu cả lưỡi: có tôi đây. Chuyện ngắn vui thằng Phóng. Phóng là thằng em cùng xóm trọ hồi sinh viên với tôi. Tôi nghĩ bố mẹ Phóng chắc đã phải trăn trở nghiên cứu nghiền ngẫm và xin ý kiến của rất nhiều thầy cúng, thầy nho, thầy đồ, thầy tướng số thì mới đặt được cho nó cái tên hay đến như thế. Một cái tên vừa mạnh mẽ, nam tính, vừa gợi hình gợi cảm, lại vừa lột tả được chân thực cái trạng thái thăng hoa tột đỉnh, đầy đam mê, khao khát của loài người và của một số loài súc vật. Thằng Phóng, người nhỏ thó, loắt chắt như một con chuột nhắt. Từ đầu đến chân nó, mọi thứ đều toát lên vẻ già nua. Duy chỉ có mấy sợi râu tơ lún phún ra từ cái cằm mum múp của nó là khiến cho người ta liên tưởng được tới sự trẻ trung, mà là sự trẻ trung của mấy em gái đương tuổi dậy thì, hòm hem như con mèo đi kiết. Nhưng rượu nó uống hàng lít. Nó có cái tật là không uống thì thôi, nhưng đã uống thì uống cho tới bến, uống đến say, chứ không bao giờ uống kiểu giữ kẽ, cầm chừng. Nói là không uống thì thôi, cho hào hùng, chứ kỳ thực suốt mấy năm quen nó, tôi thấy có đúng một lần nó chê rượu. Đấy là hôm nó bị đau răng, sưng húp má, mồm không há ra được. Uống sữa còn phải dùng xi lanh hút, rồi lách khéo qua khe răng mà xịt vào. Mà phải dùng xi lanh cỡ nhỏ nhất, cái loại chuyên để tiêm phòng dịch cho gà vịt. Có lần tôi cùng nó về Hà Nam thăm đám ma ông nội thằng Việt, bạn cùng xóm trọ. Lúc ăn cơm trưa, Phóng rót 2 bát rượu đầy. Một bát nó cầm, một bát đưa cho Việt rồi bảo: cạn bát nhá, thay cho lời chia buồn của tao gửi tới gia đình mày. Thằng Việt không biết vì nể Phóng hay vì đang quá đau buồn, thương nhớ ông mà cũng cầm bát lên nốc cạn. Xong, Phóng lại rót thêm một bát nữa, lại đưa cho thằng Việt và bảo: cạn bát nhá, thay cho nén nhang thơm, chúc ông mày yên nghỉ nơi suối vàng. Cứ thế, tôi không nhớ là thằng Phóng đã mời thằng Việt bao nhiêu bát, với bao nhiêu lý do chính đáng khác nữa. Chỉ biết rằng lúc tàn cuộc, thằng Phóng nằm luôn tại mâm, còn thằng Việt thì bỏ đi đâu không biết. Đến chiều, lúc đưa ma, thằng Việt vẫn chưa hết say.
Nó đi trước xe tang cầm vòng hoa mà mắt vẫn cứ đờ đờ, chân lảo đảo, người siêu vẹo, nhìn rất tội. Bà con xóm giềng thấy vậy thì trầm trồ khen ngợi. Ôi, thằng Phóng nó thương ông lắm, chắc là cả đêm qua nó không ngủ, quỳ bên quan tài của ông, khóc hết nước mắt nên giờ nó mới kiệt sức và mệt mỏi đến thế. Lúc ra đến bãi tha ma, bà con quay tròn quanh cái huyệt đã được đào sẵn để chuẩn bị đưa quan tài xuống. Thằng Việt cũng bon chen lách đám đông len vào nghiêng ngó, rồi chẳng hiểu loạng quạng liêu xiêu kiểu gì mà ngã lộn cổ xuống dưới huyệt. Mọi người tưởng nó lưu luyến ông quá, muốn đi theo ông thì mới ra sức lôi nó lên, vừa lôi vừa khuyên ngăn, an ủi, thôi thôi con ơi, người chết thì cũng đã chết rồi. Con càng như vậy thì hương hồn ông càng khó siêu thoát. Đó là rượu, còn thuốc lá, nó cũng là một con nghiện có số má. Mồm nó lúc nào cũng khét lẹt, nghi ngút khói. Như cái đít xe công nông đầu ngang chở hàng quá tải đang leo dốc. Thế nhưng ai bảo nó là thằng nghiện thuốc lá thì thằng Phóng cãi ngay rằng nghiện là phải hút suốt cả ngày liên tục, còn nó thì chỉ lúc nào rảnh nó mới hút. Tôi thấy nó cãi cũng đúng. Chỉ có điều với một thằng sinh viên xa nhà, không có người yêu, không làm thêm, thường xuyên trốn học như nó thì liệu có lúc nào không rảnh? Hay nói một cách dễ hiểu hơn, nó rảnh suốt ngày. Trong khi các phòng khác trong xóm thì đầy chuột, rán và nhung nhúc kiến ruồi, thì riêng phòng của thằng Phóng lại không có một mống nào. Lý do vì sao thì chưa ai rõ, nhưng có giả thuyết cho rằng chúng sẽ chết vì ung thư phổi, hoặc bỏ đi hết vì biết rằng nếu cứ ở phòng đó thì sớm muộn cũng chết vì ung thư phổi. Có lần cả xóm xúm vào, dẫn ra những tác hại, hậu quả của thuốc lá, rồi khuyên nó nên bỏ. Nó ngồi nghe rất chăm chú với vẻ rất tiếp thu. Sáng hôm sau vừa ngủ dậy, nó đã chạy sang phòng tôi rồi khoe. Ôi, nhờ sự giảng giải phân tích của mọi người, em đã hiểu ra và đã bỏ được thuốc lá rồi anh ạ. Tôi nghe mà cũng mừng cho nó. Thế nhưng đến trưa, lúc tôi đi học về, đã lại thấy nó ngậm điếu thuốc phì phèo. Tôi hỏi, ô hay, mày bảo bỏ thuốc rồi mà. Nó đáp, dạ, em chỉ hút ban ngày thôi, tối đi ngủ em lại bỏ anh ạ. Ngoài rượu thuốc lá, thằng Phóng cũng rất yêu lô đề. Lô đề thì không chỉ có nó mà xóm trọ tôi nhiều người ham lắm. Đặc biệt là anh Tuấn chồng chị Phương. Anh Tuấn có tài giải mã giấc mơ thành số khá chuẩn. Ngày nào anh ấy cũng gõ cửa từng phòng rồi hỏi từng người là đêm qua mơ thấy gì, rồi bảo kể lại cho anh nghe. Càng chi tiết càng tốt. Hôm ấy khi tôi đang ngồi chơi bên phòng vợ chồng anh Tuấn, chị Phương thì con bé Lan ở phòng cuối chảy sồng sộc vào. Ôi anh Tuấn ơi, em vừa mơ bị tiêu chảy anh ạ. Vậy à, thế phân hình gì? Tiêu chảy mà anh. Ừ nhỉ, quên. Thế phân màu gì? Màu xanh nõn chuối anh ạ. Anh Tuấn nghe xong thì gật gù đăm chiêu suy tính, rồi cẩn thận ghi số 66 vào cuốn sổ đề của anh. Tôi thấy vậy liền hỏi, sao lại là 66 hả anh? Anh Tuấn giảng giải, tiêu chảy tức là phân sống, sống thì ngược lại với 9, mà 9 ngược lại với 9 là 6. Bên cạnh đó phân có màu xanh, xanh tức là lục, lục là 6. Anh phân tích hay và tài tình quá. Tôi phục anh sát đất. Tôi bỗng thấy cuộc đời này sao mà bất công đến vậy. Một người tài giỏi như anh mà vẫn phải đi thuê phòng trọ tồi tàn, ở cùng với đám sinh viên nghèo nàn như chúng tôi. Đang ưu tư suy nghĩ thì tôi thấy thằng Phóng từ phòng nó chạy sang, giọng hối hả. Ôi anh Tuấn ơi, em vừa mơ em hiếp dâm. Hiếp ai? Giọng anh Tuấn sốt sắng. Dạ, hiếp ai? Dạ, em hiếp vợ anh ạ. Xóm này bao nhiêu gái không hiếp, sao lại hiếp vợ anh hả? Thì mơ nó thế, em có biết đâu. Thế hiếp ở chỗ nào? Thì hiếp toàn thân luôn anh ạ. Không, ý anh là địa điểm nơi xảy ra vụ hãm hiếp ấy.
Ở ngoài giếng ấy, lúc chị đang rửa bát. Anh Tuấn nhăn trán ngẫm ngợi, mồm lẩm bẩm. Rửa bát, bát tức là 8. Ở ngoài giếng, giếng có miệng tròn, tức là số 0. Rồi anh lấy bút ghi tiếp con 80 vào sổ. Ấy thế mà tối hôm đó lô về cả 66 và 80 thật. Anh Tuấn mua thịt chó, vịt nướng với cả bia về khao xóm tưng bừng. Lúc ngồi xuống mâm, anh Tuấn gắp cái đùi vịt béo ngậy bỏ vào bát em Lan rồi bảo: Ăn đi em, nhờ em tiêu chảy mà xóm ta được bữa no nê hoành tráng đấy. Rồi lại quay sang rót bia đầy vào cốc thằng Phóng và nói: Uống đi em, nhờ em hiếp dâm vợ anh mà xóm mình được uống bia xả láng. Phàm là những thằng đã thích rượu bia, thuốc lá lô đề thì hiếm khi chúng nó không thích gái. Tôi nhớ có lần ngồi trà đá với tôi và anh Tuấn, thằng Phóng kể rằng trường nó đang tổ chức phong trào sinh viên tình nguyện lên tận trên Sơn La. Nhưng nó không tham gia vì nó bảo không thích đi xa và cũng không thích mấy cái hoạt động kiểu như thế. Tôi nghe vậy thì động viên nó: Anh nghĩ em nên tham gia. Những hoạt động có ý nghĩa như vậy sẽ giúp em có thêm các mối quan hệ, mở rộng tầm hiểu biết, làm hành trang để mai sau bước vào đời. Nó nghe xong thì bảo: Em học xong về quê, ông già đã giữ sẵn một chỗ cho em ở cơ quan của ông ấy rồi. Cơ quan ngay gần nhà, đi bộ đi làm, cần gì phải hành trang đâu anh. Anh Tuấn lại phụ họa thêm: Không đi là phải, Sơn La buồn nẫu ra. Đợt trước anh công tác ở trên ấy mấy tháng, chỉ muốn bỏ quách về thôi. Có mỗi thú vui duy nhất là chiều chiều ra bờ suối rình trộm gái dân tộc tắm. Công nhận, gái Thái đứa nào ra cũng trắng mịn, nẫn nẫn từ đầu tới chân. Mà lại toàn mấy em trẻ nhá, chỉ từ 16 đến 20 tuổi thôi, vừa tắm, chúng vừa nô đùa, đuổi nhau chạy nhông nhông ý. Hôm sau, tôi thấy nó khoác ba lô qua phòng chào tôi để đi tình nguyện trên Sơn La. Tôi hỏi: Thế quyết định đi rồi hả? Nó bảo: Vâng, em còn trẻ nên những hoạt động ý nghĩa như vậy sẽ giúp em có thêm các mối quan hệ, mở rộng tầm hiểu biết, làm hành trang để mai sau bước vào đời anh ạ. Cách xóm trọ bọn tôi một đoạn xa xa, có một quán rửa xe và thằng Phóng rất thích rửa xe ở đó. Lý do không phải bởi cái quán ấy rửa sạch hay giá rẻ, mà bởi vì quán đó là của một chị rất xinh. Phải công nhận chị ấy xinh thật, mặt đẹp, dáng chuẩn, khúc nào ra khúc nấy. Đặc biệt là vòng 1 thì thôi rồi, tròn trịa, bầu bĩnh, nhìn rất khó giữ được bình tĩnh. Đặc biệt hơn nữa, chị ấy rất thích mặc áo 2 giây. Đến đây chắc các bạn hiểu rõ hơn rồi chứ. Rửa xe máy mà, bắt buộc phải cúi. Thằng Phóng nghiện rửa xe ở cái quán đó. Trước kia cả tháng nó không thèm rửa xe lần nào, kể cả khi cái xe đã bẩn như trâu. Vậy mà từ khi phát hiện ra cái quán ấy thì có những ngày nó rửa xe những 2 lần. Đi rửa xe cùng nó nhiều, tôi phát hiện ra một điều: cứ lúc chị xinh xinh ấy lúi húi rửa xe là nó lại giả vờ nghe điện thoại rồi đi đi lại lại ở cái đoạn trước mặt của chị. Cái này cũng dễ hiểu thôi, bởi nếu ngồi một chỗ thì không thể nhìn được nhiều. Nhưng nếu cứ chị ấy xoay hướng nào mà nó cũng lật đật xoay theo hướng đó thì lộ liễu quá. Bởi thế nó mới phải dùng đến cái điện thoại. Nhờ có điện thoại, nó có lý do để đi loăng quăng bất kỳ chỗ nào nó muốn. Khi ấy, những bước chân được quyền trở nên vô định, bởi đầu óc của chủ nhân nó còn bận tập trung vào cuộc trao đổi, thương lượng căng thẳng và gay gắt đang diễn ra trên điện thoại. Có lần trong lúc chị Sinh rửa xe và thằng Phóng như thường lệ đang đi đi lại lại bàn công chuyện với đối tác, thì chồng chị ấy mới lại gần tôi và hỏi: Bạn em chắc làm ăn lớn hả? Lần nào đi rửa xe cũng thấy điện thoại túi bụi không à? Tôi thật thà đáp: Dạ vâng ạ, nó là sinh viên nhưng chịu khó và năng động lắm. Ngoài giờ học ở trường và tự học trên thư viện,
Nó còn làm cộng tác viên cho một tổ chức phi nhân đạo của Giao Hợp Quốc đấy. Thằng Phóng vẫn rủ tôi đi rửa xe cùng nó ở cái quán đó đều đều, cho tới khi chị rửa xe xinh đẹp ấy có bầu và ở nhà nghỉ đẻ. Đương nhiên chị nghỉ đẻ thì nó cũng nghỉ rửa xe. Bẵng đi phải gần 1 năm, thằng Phóng không rửa xe ở đó nữa. Cho đến một hôm, tôi với nó ngồi ở một quán trà đá đầu ngõ và vô tình gặp chồng chị ấy. Anh chào chúng tôi rất niềm nở như người quen, rồi hồ hởi khoe. Đầu tháng tới vợ anh nó gửi con đi mầm non và lại ra phụ giúp anh rửa xe đấy. Hai anh em quay lại quán ủng hộ vợ chồng anh nhé. Vẫn là chuyện gái. Lần ấy anh Tuấn trúng rất đậm, nhờ mấy giấc mơ bệnh hoạn của thằng Phóng. Anh Tuấn sướng phát rồ và mời anh em trong xóm đi massage ở một quán massage tự chọn. Tức là khách thích nữ nhân viên massage nào thì chọn nhân viên đó, giống như ăn buffet hay buffet gì ấy. Anh Tuấn ưu tiên thằng Phóng được quyền chọn trước. Mấy anh em khác dù khá hậm hực vì nó chọn trước, nhỡ nó chọn đúng kem nhân viên xinh nhất mà mình đã chấm thì sao? Nhưng không ai dám ý kiến, bởi nếu không nhờ công thằng Phóng thì làm sao mà có buổi massage buffet hôm ấy chứ? Công nhận là nhân viên massage ở quán đó xinh thật. Nhưng trong hơn chục em ấy, không hiểu tại sao lại lòi ra một em béo ục ịch, người nung núc thịt, nặng phải 80-90 cân là ít. Em ấy mới chỉ cười, chưa nói gì, nhưng vẫn khiến tôi có cảm giác nếu em ấy mở lời thì câu đầu tiên sẽ là ụt à ụt ịt. Tôi không nghĩ là sẽ có thằng khùng nào bỏ tiền vào đây massage mà lại chọn một em nhân viên massage như em ấy. Việc người ta đưa em ấy đứng vào hàng không phải để chào khách, mà có lẽ là vì một lý do nào đó. Có thể là tâm linh chẳng hạn, họ kiêng số 13 nên gọi em vào cho thành 14. Cũng có thể em ấy là người nhà, người quen của chủ quán chẳng hạn. Vào được đây là nhờ ô dù, quan hệ, và đứng vào hàng chỉ cho có lệ, giống như mấy đứa con cháu sếp, không biết và không làm được việc gì, nhưng ngày nào cũng đến cơ quan ngồi, chờ cuối tháng lĩnh lương ấy. Vậy nên lúc thằng Phóng nói rằng nó chọn cái em nhân viên ục ịch đó, thì ai cũng sững sờ vì bất ngờ, rồi thở phào vì nó đã không chọn cái em mà mình thích. Và cuối cùng là lo lắng cho sự an toàn của Phóng, vì Phóng thì lèo khèo như cái thước, còn em ấy thì lù lù như cái vải nước. Về sau tôi có hỏi Phóng lý do tại sao lại chọn em ấy, thì Phóng bảo em thích cái cảm giác một đứa to gấp đôi, gấp 3 mình mà phải ngoan ngoãn nghe lời và phục vụ mình. Đã lắm anh ạ. Từ đó mỗi lần đi massage buffet, em nào to béo đồ sổ nhất thì mặc định là của thằng Phóng, không ai dám tranh. Thằng Phóng vừa học dốt vừa lười nên nó trượt tốt nghiệp thẳng cẳng. Nhưng cũng chẳng sao, bố nó phi từ quê lên gặp thầy và mọi chuyện lại đâu vào đấy. Rồi theo kế hoạch đã sắp đặt, thằng Phóng về quê và nghiễm nhiên có một chân trong cơ quan của bố nó. Bẵng đi mấy năm bận mải quay cuồng với cuộc sống mưu sinh nên tôi đã chẳng liên lạc gì với nó. Đột nhiên hôm trước tôi nhận được điện thoại của Phóng mời tôi về quê ăn cưới. Thường khi được mời thế, người ta sẽ hỏi thăm: thế cô dâu quê ở đâu, bao nhiêu tuổi, làm gì? Còn tôi thì lại hỏi nó: cô dâu nặng bao nhiêu? Nó bảo: em chưa cân, nhưng chắc không thua cái em ở quán massage buffet anh à. Tôi mừng cho nó vì đã lấy được vợ như ý. Càng mừng hơn khi biết rằng nó đã có nhà riêng, sở hữu xe hơi xịn, và đường quan lộ thì thăng tiến vù vù khi vừa chính thức được đề bạt vào vị trí phó ban. Giận mất khôn, hố phân đã đầy, chủ nhà gọi người vào bán, ra giá 400 tiền, khách chỉ trả có 200. Chủ nhà bực mình mắng khách mua: có phải là cứt chó đâu mà trả rẻ thế hả? Khách mua cũng chẳng chịu kém, nổi khùng bảo:
Không bán thì của nhà ông còn nguyên đó. Tôi đã ăn mất miếng nào đâu mà ông phải mắng người. Khoe vợ. Ông chủ muốn khoe vợ mình đẹp mới hỏi tên đầy tớ: mày thấy bà giống Phật và Quan Âm sống chứ? Tên đầy tớ nhanh nhảu đáp: dạ thưa giống lắm ạ. Ông chủ sướng rơn hỏi thêm: thế giống ở chỗ nào? Mày nói xem nào. Tên đầy tớ ngập ngừng một tí rồi thưa: dạ giống ở hai cái chân. Kẻ xính nói chữ. Một phú ông học được ít chữ, thấy lão bán củi gánh qua nhà liền gọi: này, gã tiểu phu đem củi vào đây để xem nào. Lão bán củi mang củi vào cho phú ông xem, rồi phú ông lại hỏi: thế giá bao nhiêu một bó thế? Nhờ có hai từ bao nhiêu mà lão bán củi mới hiểu để nói giá được. Phú ông lại hỏi tiếp: ngoại thực nhi nội hư, yên đa nhi diệm hiểu. Đến câu này thì lão bán củi chẳng còn hiểu gì nữa, liền gánh củi ra đi. Lại có viên tri huyện về thăm quê, hỏi han những người già cả: thế mấy năm nay tình hình lê thứ làng ta thế nào? Một ông già thưa: dạ bẩm quan lớn, các cây lê ở làng ta năm nay tốt lắm ạ, quả đậu rất nhiều. Người đi trong mưa. Một người đi giữa trời mưa tầm tã mà vẫn thong dong từng bước một. Ai trông thấy cũng lấy làm lạ hỏi anh ta. Anh ta trả lời: đi nhanh thì cũng chẳng được lợi gì kia mà, đằng trước cũng mưa kia kìa. Tôi yêu sự công bằng. Cơ quan tôi bắt đầu làm việc từ 7:30 sáng. Nhưng nếu bạn muốn đến liên hệ công văn xin dấu xin chữ ký hoặc đơn giản là đến gặp ai đó, bạn nên tới sau 10 giờ. Bởi nếu bạn đến trước cái giờ đó thì sẽ đúng lúc chúng tôi đang ăn sáng, đang lê la cà phê hoặc đang ngồi họp nhóm bên ấm trà mạn đàm về trận bóng đêm qua, về nội chiến ở Syria, về chim cảnh, về hoa. Các chị các cô còn đang khoe với nhau cái váy mới thửa được, kiểu dáng cực mốt, chất liệu mềm mịn, mà giá thì có hơn 100.000 vì đang đúng dịp xả hàng. Vậy là rối rít: ở đâu thế chị? Cho em địa chỉ với. Ồ, hóa ra nó ở gần nhà em. Lát qua cục thuế rồi mình lượn ra đó luôn chị nhé. Em sợ chiều về thì hết hàng mất chị à. Nhưng chân em to, lại nhiều sẹo, liệu cái váy này có hợp không? Chị thấy mụ kế toán trưởng không? Chân to gấp đôi chân em, sẹo thì chằng chịt đến nỗi lông không còn chỗ mà mọc ấy chứ. Vậy mà ngày nào mụ ta cũng mặc váy đó thôi. Đấy, thế nên hãy nhớ lời tôi, đừng có đến trước 10 giờ, nốc xong một bụng ong ỏng toàn trà, rồi cười đến khản cả cổ mấy câu chuyện beta. Tôi khật khừng bước về phòng làm việc. Thế nhưng tôi vẫn là người đến sớm nhất. Căn phòng yên ắng như trong nhà xác, nghe rõ từng tiếng kim đồng hồ tích tắc, rồi tiếng máy tính khởi động do, tiếng bấm chuột tanh tách. Rồi tôi nhoang nhoáng dạo qua mấy trang báo mạng. Chà, nhiều tin nóng quá, toàn là mấy vụ lộ hàng, hấp diêm, rồi thì cướp tiệm vàng. Đang dán mắt vào màn hình, chợt lão Kiên đẩy cửa sộc vào, tiến thẳng tới chỗ tôi, giọng hớt hải: ông biết tin gì chưa? Có gì mà nóng hổi thế? Lão Đức trưởng phòng mình sắp bị chuyển công tác xuống dưới huyện rồi đấy. Ông nói thật không? Lại chả thật à? Chà, không biết đợt này ai sẽ lên thay nhỉ? Lão Kiên giả bộ vậy thôi, chứ tôi biết và lão ấy cũng biết rằng cái chức trưởng phòng sẽ chỉ là cuộc cạnh tranh giữa ba người: tôi, lão ấy và thằng Hiền. Nếu xét về thâm niên công tác, thằng Hiền không thể ăn được tôi và lão Kiên, bởi bọn tôi đã bám trụ ở cái phòng này hơn chục năm rồi, đã biết hết các mánh lưới,
biết hết các luật ngầm, tỷ lệ chia chác cũng thuộc lào lào. Còn thằng Hiển mới về được hơn 3 năm, tuổi trẻ hung hăng, trong các mối quan hệ luồn lách, nó còn ngu ngơ lắm. Nhiều lúc các sếp phải gợi ý cho thì mới hiểu, nhưng không thể phủ nhận là nó rất giỏi, học hành đàng hoàng, bằng nào cũng đỏ chói, tiếng Anh trôi chảy. Nói vậy không có nghĩa là tôi không có bằng cấp nhé. Tôi cũng đầy đủ cả, bởi nếu không đầy đủ làm sao có thể trụ lại được đến bây giờ. Chỉ có điều bằng của nó là bằng xịn, bằng do nó tự học, tự thi, còn bằng của tôi là do tôi tự mua. Nhưng cũng chả sao, bởi cái cơ quan này, cái phòng này giống như một rạp chiếu phim vậy. Bằng cấp của bạn thì giống như tấm vé. Bạn có vé, người ta cho vào rạp, còn vào đó rồi bạn xem phim, nằm ngủ hay hôn hít thì người ta cũng mặc, và họ cũng chẳng quan tâm xem bạn đã phải đứng xếp hàng chen chúc vài tiếng đồng hồ để mua vé hay ung dung đến rạp đúng giờ, thậm chí sau giờ chiếu phim rồi chìa tiền gấp đôi, thậm chí gấp ba để mua lại vé từ mấy tay phe vé. Nói vậy để thấy cái ghế trưởng phòng này cũng chưa biết sẽ được kê dưới mông ai. Thế nhưng tôi nghe phong phanh đâu đó rằng chúng tôi sẽ phải làm một bài thi sát hạch trình độ. Ai điểm cao nhất thì sẽ được chọn để ngồi vào vị trí ấy. Nếu đó là sự thật thì quá vô lý. Bởi như thế thì khác nào dâng chức trưởng phòng cho thằng Hiền đâu. Ai lại để cái thằng có bằng thật bằng xỉn thi thố với những thằng toàn bằng giả bằng mua như bọn tôi? Thử hỏi công bằng ở đâu ra chứ? Chập choạng tối, tôi đã lấp ló ở cổng một ngôi biệt thự khá bề thế. Nhớ lần đầu tiên tới đây, tôi đã sững người đi vài phút chỉ để ngắm cái cổng này, bởi nó được xây và trang trí rất cầu kỳ lộng lẫy. Có cảm tưởng như công sức và chi phí để làm nên cái cổng này đủ để thuê người giật đổ những mái nhà tranh lụp xụp rồi dựng lên mấy nhà mái bằng khang trang. Đặc biệt hai bên trụ còn trồng hai khóm trúc xòa ra, thân vòng lên, đan vào nhau và khiến cho cái cổng thêm phần oai vệ. Nghe nói đây là loại trúc tía cực hiếm, thân bóng nhấy, lá to như lá rong giềng, phải đánh tít tận sâu trong rừng già rồi chuyển về đây. Việc chăm bón và bảo vệ cũng cần tỉ mỉ, cẩn trọng, bởi chỉ bón hơi nhiều đạm một chút thôi là lá sẽ xém, ít lân một xíu, tức là thân sẽ khô. Thực ra công phu như vậy cũng là phải, bởi có thế thì cái cổng mới tương xứng với ngôi nhà được chứ. Đánh hơi thấy người, con chó trong nhà tru lên từng hồi rồi trồm tới. Nhưng vừa phi được vài bước, chiếc xích to như cái cháo ở cổ đã kéo giật nó trở lại, khiến đầu và nửa thân trên của nó bị lôi bổng lên. Hai chân trước chới với như đang bơi, hai chân sau trượt đi loạng choạng. Nghe tiếng chó cắn, một phụ nữ phốp pháp thong thả bước ra từ trong sân. Chị ta quát con chó cho có lệ rồi mở cổng đon đả. Chú đấy hả? Lâu lắm rồi không thấy ghé nhà anh chị chơi. Chú vào đi, chị xích chó rồi đấy, khỏi lo. Tôi khép nép bước vào. Một mùi thơm dịu dịu lan dọc sống mũi. Tôi cũng không rõ mùi thơm ấy tỏa ra từ đâu. Từ người đàn bà lụa là quen với an nhàn thảnh thơi này, hay là từ những giỏ lan quý hiếm đang đua nở, treo điệu đà dọc lối đi. Chỉ biết rằng tôi không thể thấy cái mùi này ở nhà tôi, nhà bạn bè tôi cũng không, hay ở những nơi mà tôi thường lui tới cũng không. Có lẽ đã thành thói quen, hoặc cũng có thể là quy định, nên mỗi khi chồng có khách, chị vợ lập tức pha trà rồi lui vào trong để mặc chồng bàn chuyện. Anh rót nước vào chén cho tôi rồi mở lời bằng giọng đùng đỉnh. Hôm nay lại rảnh rỗi tới chơi với anh cơ à? Dạ, có chai rượu ngoại, biết anh thích loại này nên em nhờ ông chú mua từ bên đó xách về biếu anh ạ. Ừ, anh xin. Ái chà, đúng là rượu xịn thật nhỉ? Lại có cả phong bì nữa à? Để xem nào, chu đáo quá. Chắc đang băn khoăn về cái vụ bổ nhiệm trưởng phòng mới có đúng không?
Dạ, vâng. Em nghe nói là phải làm bài sát hạch gì đó hả anh? Ừ, thì anh cũng định vậy. Vì anh vốn thích công bằng mà. Nhưng giờ cậu đã đến nhà chơi, anh cũng muốn hỏi xem ý cậu thế nào. Dạ, như vậy là bất công chứ công bằng gì hả anh? Anh cũng biết em và Lão Kiên toàn đi mua bằng, kiến thức trình độ có hạn. Làm sao mà đấu được với thằng Hiển? Bắt chúng em thi kiến thức với nó, có phải là thiệt thòi cho bọn em lắm không? Ừ, có lẽ thế thật. Đúng là có gì đó không công bằng. Vậy ý cậu muốn sao? Dạ, theo em ấy, anh khỏi cần phải bày ra sát hạch làm gì cho phức tạp. Anh cứ quý ai thì bổ nhiệm người đó. Chỗ anh em mình hiểu nhau đã lâu, đi đâu mà thiệt. Hẳn là anh thừa biết, nếu được anh cất nhắc, không bao giờ em dám quên ơn anh cả. Vì em là người thích công bằng mà. Được, cậu nói vậy thì anh cũng yên tâm. Anh rất quý những người biết đấu tranh cho sự công bằng như thế. Có công bằng thì mới có sự thăng tiến được, đúng không cậu? Dạ, vâng, anh giải trí lý à? Có tiền ăn Tết, một anh trai trẻ siêng ăn nhác làm. Tết sắp đến mà trong nhà chẳng có đồng tiền bát gạo nào cả. Vợ cằn nhằn, anh ta cho biết, lo gì mà lo, tao đã có cách. Sáng hôm sau, có anh thợ cắt tóc dạo đi qua cửa giao. Anh ta liền gọi vào. Trước hết bác hãy cạo quách lông mày đi cho tôi. Anh thợ cạo ngạc nhiên, chần chừ chưa mở dao thì anh ta quát, giục nhanh lên. Mới cạo được một bên thì anh ta đẩy tay anh thợ ra rồi chi hô. Cớ chi anh lại cạo lông mày của tôi hả? Từ cổ chí kim, có thợ cắt tóc nào làm như vậy chứ? Thế là anh thợ cạo bị kéo lên quan. Sợ lôi thôi mất cả Tết. Anh thợ cạo thương lượng với anh bồi thường 30 đồng. Có số tiền ấy, vợ chồng con cái anh ta ăn một cái Tết ngon lành. Sau Tết chỉ vợ bàn, lông mày của anh bên còn bên mất, nom chướng quá. Thôi thì cạo nốt đi, cho dễ coi. Anh ta trợn trừng mắt nói gì lạ thế hả? Đàn bà chẳng biết tính liệu gì cả. Còn cái này thì cứ để đó, đợi đến Tết Nguyên Tiêu. Vợ là nhân sâm. Một gia đình nào có hai vợ chồng sống rất hòa thuận với nhau. Một lần, người vợ hỏi chồng về chuyện bồ bịch. Anh chồng chỉ cười và bảo, ôi, vợ yêu là nhân sâm quý giá, còn bồ chỉ như mớ rau ngoài chợ thôi. Người vợ nghe thấy vậy, lấy làm vui lắm. Nhưng rồi một hôm cô ta phát hiện ra chồng có bồ. Cô đã bắt quả tang họ ở một quán ăn nọ. Về nhà cô ta khóc lóc nói với anh chồng. Thế mà anh nói em như là nhân sâm quý giá, còn bồ chỉ như là mớ rau. Anh chồng mặt tỉnh bơ thản nhiên đáp. Đúng rồi còn gì nữa, nhân sâm chỉ khi nào ốm người ta mới uống, còn rau thì ngày nào chả phải ăn. Bài cách hay. Buổi sáng ấy, chàng công tử rào chơi ngoài đường trông thấy một người rách rưới làm nghề gánh nước thuê nằm ngủ như chết trên chiếc chiếu rách. Ngạc nhiên quá, chàng hỏi những người đang có mặt quanh đó, anh ta bị làm sao thế? Một kẻ trả lời, anh ta đói từ chiều qua vì chẳng có ai thuê đấy mà. Chàng công tử liền bày cách, tưởng ốm đau thế nào, còn nếu đói thì trước lúc ra khỏi nhà hãy uống một chén nước nhân sâm thì no cả ngày thôi mà. Tôi đang ở đâu? Một chiếc trực thăng đang bay vòng trên bầu trời thì một sự cố điện tử làm hư tất cả thiết bị liên lạc và định hướng điện tử của chiếc máy bay. Vì mây mù quá dày, viên phi công không thể xác định được vị trí của chiếc trực thăng. Viên phi công thấy một tòa nhà cao bay về phía nó, đảo vòng quanh, đưa ra một tấm biển viết tay
để tôi ở đâu? Cỡ chữ lớn. Người trong tòa nhà nhanh chóng trả lời chiếc trực thăng, đưa ra một tấm biển lớn và giữ nó trong một cửa sổ tòa nhà. Tấm biển của họ có ghi anh đang ở trên một chiếc trực thăng. Viên phi công mỉm cười vẫy tay, nhìn bản đồ quyết định vòng tay lái tới sân bay SeaTac và hạ cánh an toàn. Sau khi họ đã ở trên mặt đất, viên phi công phụ hỏi viên phi công chính anh ta đã làm như thế nào. Ồ, tôi biết đó là tòa nhà của hãng Microsoft vì họ đưa cho tôi một câu trả lời đúng về kỹ thuật nhưng hoàn toàn vô dụng. Gã ăn mày và nhà hảo tâm. Có một tên ăn mày cứ mỗi tháng một lần đi đến nhà một người hảo tâm để xin bố thí. Ông ta gõ cửa mấy lần mới thấy chủ nhà ra mở cửa, vẻ mặt chủ nhà đầy u sầu. Tên ăn mày hỏi, có chuyện gì thế? Ông biết không, tôi đã bị phá sản rồi. Hiện giờ tôi đang nợ người ta 100.000 đồng, trong khi tài sản của tôi chỉ có 10.000 đồng thôi. Điều này tôi biết. Thế ông còn đến đây muốn gì nữa chứ? Thì căn cứ theo số tài sản của ông, mỗi 1 đồng, ông hãy bố thí cho tôi 1 hào vậy. Gia phả của con lừa. Một con lừa đi trên đường thì gặp một con cáo. Con cáo trước giờ chưa nhìn thấy con lừa bao giờ. Nó căng thẳng quan sát lừa, rồi thầm nghĩ, mình đang gặp con gì đây nhỉ? Tính cách nó thế nào? Sao trước giờ mình chưa từng thấy qua con gì giống như thế cả? Cáo bèn hỏi lừa do ai sinh ra. Lừa đáp, chú của ta trước giờ rất kiêu ngạo. Chú là ghế ngồi của quốc vương. Khi đánh trận thì chú chạy nhanh như tên bay, uy dũng vô song. Trên cổ của chú còn có bờm lông dài. Tiếng hí cao quý của chú khiến cho người khác phải khiếp sợ. Móng của chú cứng như sắt. Mắt chú giống như 2 hòn than đỏ rực, lóe ra tia lửa điện. Chú là hiện thân đỉnh cao của sức mạnh của chủ nhân. Đó chính là gia phả của lừa ta. Rửa xe. Có một người đàn ông Do Thái sau một thời gian dài dành dụm tiền, cuối cùng ông ta cũng mua được một chiếc xe hơi mới. Sau khi lái xe mới về nhà, ông ta yêu quý chiếc xe bội phần, ngày nào cũng rửa xe và đánh bóng xe. Cậu con trai 5 tuổi của ông thấy cha mình yêu quý chiếc xe đến như vậy thì cũng không ngại cực nhọc giúp cha rửa xe. Một hôm sau khi tan ca về nhà, mệt lả cả người, ông ta bèn phá lề một lần để ngày mai mới rửa dù chiếc xe vấy đầy bùn đất. Cậu bé thấy cha mệt như thế thì tự nhủ phải thay cha rửa xe. Thấy cậu còn nhỏ như vậy mà đã biết thông cảm cho người khác, ông ta trong lòng cảm thấy thật an ủi, bèn để cho con trai rửa xe. Cậu bé bắt đầu chuẩn bị đồ rửa xe, nhưng tìm mãi vẫn không thấy cái khăn lông rửa xe đâu cả. Thế là cậu đi vào bếp tìm, chợt cậu nghĩ đến miếng cước nhôm thường ngày mẹ cậu dùng để chà nồi sạch bóng. Nếu đã không tìm được khăn lông thì dùng tạm cước nhôm vậy. Cậu mang miếng cước nhôm ra chà một hồi thì chiếc xe mới bị chảy xước hết cả. Sau khi rửa xe xong, cậu bé chợt òa lên khóc vì nghĩ mình đã gây họa lớn rồi. Cậu ta vội chạy đi tìm cha, vừa khóc vừa bảo, cha ơi, con xin lỗi, cha mau đến xem đi. Nghi hoặc, ông ta đi ra xem và sau đó thì la to, ôi, xe của tôi thế nào thế này? Ông ta nổi giận đùng đùng chạy vào nhà, khuỵu chân trên sàn nhà và giơ tay lên hỏi ông trời, Thượng Đế ơi, xin người hãy cho con biết con phải làm sao đây. Chiếc xe mới mua chưa đầy 1 tháng đã thành ra thế này, con nên xử phạt nó thế nào đây? Vừa nói xong, ông ta chợt nghe văng vẳng bên tai có tiếng nói, người phàm nhìn sự việc chỉ nhìn ở bề mặt, còn ta thì nhìn vào trong tim. Đột nhiên ông ta tỉnh ngộ,
Ông ta bước ra ngoài, cậu bé đang sợ hãi, đứng khóc, không dám nhúc nhích. Ông ta bước đến và ôm cậu vào lòng và dịu dàng nói: "Cảm ơn con đã rửa xe giúp cha. Tình yêu của cha dành cho con còn nhiều hơn chiếc xe đó, con à." Chuyện chỉ thấy chính mình. Có một người rất hà tiện, mặc dù có nhiều tiền bạc nhưng ông ta luôn thấy buồn phiền. Vì vậy ông ta tìm đến một thiền sư xin chỉ giáo. Thiền sư bảo trước khi giải đáp vấn đề của ông ta thì ông ta cần phải trả lời mấy câu hỏi. Phú ông liền đồng ý. Thiền sư dẫn ông ta ra cửa sổ kính, chỉ con đường bên ngoài cửa sổ và bảo: "Ông nhìn thấy gì nào?" "Một đám người đang bận rộn ạ." Vị thiền sư mang ra một cái gương soi, đưa đến trước mặt ông ta rồi hỏi: "Thế bây giờ ông nhìn thấy gì?" "Thấy chính tôi trong gương." Thiền sư lại hỏi: "Gương soi và kính cửa sổ làm bằng gì?" "Đều làm bằng thủy tinh." Phú ông trả lời. Thiền sư lại hỏi: "Thế nó có gì khác biệt nào?" Phú ông đáp: "Tấm gương có phủ lớp bạc ở một mặt, còn tấm kính cửa sổ thì không." Thiền sư bèn nói: "Đó chính là câu trả lời mà ông tìm kiếm. Thủy tinh đơn thuần có thể cho ông nhìn thấy người khác, còn thủy tinh có tráng bạc thì chỉ cho ông nhìn thấy chính mình. Đôi mắt của ông đã bị tiền bạc che mờ, chỉ thấy được bản thân mình mà không nhìn thấy những người xung quanh. Thử hỏi làm sao ông thấy vui vẻ được chứ?" Triệu phú kiếm 1 USD. Vào một ngày hè đẹp trời, có một ông lão ăn mặc lôi thôi, vẻ mặt buồn rầu đang ngồi trong phòng chờ tải ga xe lửa. Xe lửa vào ga. Ông lão đứng dậy tiến về phía cổng soát vé. Lúc đó, có một bà to béo từ ngoài bước vào. Bà ta mang theo cái vali đựng hành lý thật to, tranh thủ chen lên chuyến xe lửa này. Cái vali to nặng khiến bà ta mệt muốn đứt hơi. Trông thấy ông lão, bà ta la lên: "Này ông, hãy vác giùm tôi cái vali, tôi sẽ cho ông chút tiền bo." Ông lão xách cái vali lên, ì ạch lết từng bước về phía cổng soát vé. Mặc dù sức của ông không thể vác nặng đến thế được. Xe lửa thì từ từ lăn bánh. Bà béo vui mừng bảo: "Nếu không có ông, chắc tôi lỡ chuyến xe này rồi. Đây, cho ông này." Nói xong, bà ta lấy 1 USD đưa cho ông lão. Ông lão hoàn toàn không từ chối, mỉm cười đưa tay ra nhận lấy. Lúc đó trưởng đoàn đi đến cung kính nói với ông lão: "Chào ngài Rockefeller, chào mừng ngài đi tuyến xe lửa của chúng tôi. Nếu có gì cần giúp đỡ, xin ngài cứ lên tiếng." "Ồ, cảm ơn, không cần đâu. Tôi chỉ vừa hoàn thành chuyến du lịch ngắn ngày, bây giờ đang quay trở lại trụ sở New York thôi." Ông lão khách sáo trả lời. Bà béo liền la to: "Hả? Rockefeller sao? Tôi đã được vua dầu mỏ Rockefeller xách vali với tiền bo 1 USD sao? Tại sao ông lại đồng ý làm thế?" Bà ta vội vàng xin lỗi và đề nghị Rockefeller trả lại 1 USD tiền bo. Rockefeller nói: "Thưa bà không cần phải xin lỗi đâu. Bà không làm gì sai cả. 1 USD này là tôi kiếm được, vì vậy tôi phải nhận nó chứ." Nói xong, ông bỏ tiền vào túi. Trốn không khỏi. Trên tấm bia kỷ niệm những người Do Thái bị tàn sát đặt tại Washington của Mỹ có khắc một đoạn văn như sau. Ban đầu họ giết những người cộng sản. Tôi không phải là người theo chủ nghĩa cộng sản nên không lên tiếng. Sau đó họ giết những người Do Thái. Tôi không phải là người Do Thái nên không lên tiếng. Tiếp theo họ giết những người Thiên Chúa giáo. Tôi không phải là người Thiên Chúa giáo nên không lên tiếng. Cuối cùng họ đã tìm đến tôi. Cũng không có ai đứng lên giúp tôi nói một lời.
Tự vệ, một người Ireland, một người Anh và một người Pháp bị bọn cướp bắt làm con tin. Tên đầu lĩnh trỗi lòng từ tâm, cho phép bọn họ mỗi người làm một việc cuối cùng trước khi bị giết. Anh chàng người Pháp muốn cùng người yêu ân ái lần cuối trước khi chết. Anh chàng người Anh thì muốn viết một bức di chúc. Còn anh chàng người Do Thái thì chẳng nói gì cả. Thế là tên cướp bèn bước đến hỏi anh ta: tại sao mày không nói tâm nguyện cuối cùng? Anh chàng Do Thái đáp: tôi chẳng muốn gì cả, chỉ muốn ông đá vào mông tôi một cái. Ha ha! Tên cướp nghe xong cười phá lên. Sau khi dứt tràng cười, hắn giơ chân đạp vào mông anh ta một phát thật mạnh. Anh chàng Do Thái té nhào về trước. Ngay giây phút đó, anh ta rút khẩu súng giấu trong người ra, quay người lại bằng bằng mấy nhát. Đám cướp đều bị hạ gục bởi những phát súng chí mạng của anh ta. Nhìn thấy tình cảnh đó, hai anh chàng người Pháp và người Anh ngạc nhiên hỏi: nếu đã có súng thì tại sao ban đầu anh không bắn trả mà lại ngoan ngoãn làm tù binh của bọn chúng thế hả? Anh chàng Do Thái trả lời: ban đầu tôi chẳng bị tổn thương gì cả, vậy nên không có lý do gì để nổ súng bắn chết bọn chúng. Nguyên nhân tôi muốn tên đầu sỏ đá tôi là vì tôi muốn hắn làm tổn thương tôi, uy hiếp sự an toàn tính mạng của tôi. Thế thì tôi có thể danh chứng ngôn thuận lấy lý do tự vệ để bắn chết bọn chúng. Giải quyết vấn nạn giao thông, một lão nông sống cạnh đường quốc lộ. Ngày nào bác cũng chứng kiến cảnh phóng nhanh vượt ẩu đến chóng cả mặt. Đàn gà của ông bị cán chết 3 đến 6 con mỗi ngày. Vì vậy, một ngày kia, ông gọi tới văn phòng cảnh sát trường và bảo: ông phải làm gì đó để phạt tất cả những người lái xe quá tốc độ. Họ đã giết chết gà của tôi. Cảnh sát trưởng hỏi: ông muốn tôi làm gì chứ? Ông lão đáp: tôi không biết, đó là việc của các ông chứ. Ngày hôm sau, cảnh sát trưởng cho nhân viên tới đoạn đường đó gắn một tấm biển có đề đi chậm lại, nơi đây gần trường học. 3 ngày sau, bác nông dân lại gọi tới cảnh sát trưởng và bảo: tấm biển mà các ông treo lên có vẻ làm họ đi nhanh hơn đấy. Chúng không có tác dụng bắt họ giảm tốc độ đâu. Lần sau, cảnh sát trưởng cho nhân viên dựng lại một tấm biển mới: đi chậm lại, trẻ em đang chơi đùa. Và tấm biển đó lại trở nên vô tác dụng, dường như cứ qua đoạn đường đó. Nhìn thấy tấm biển, người ta lại càng phóng nhanh hơn. Vì thế bác nông dân đề nghị với viên cảnh sát trưởng rằng: tôi sẽ dựng lên tấm biển của tôi có được không? Viên cảnh sát trưởng nói với bác: việc đó được chứ ạ, hãy dựng lên tấm biển của riêng ông đi. Ngày hôm sau, viên cảnh sát tới xem tình hình thì nhìn thấy tấm biển được viết bằng chữ màu vàng: cỡ lớn, đi chậm lại, đây là khu của những người khỏa thân. Và từ đó tình hình giao thông có vẻ yên ổn hơn. Các loài. Quốc vương có nuôi một đàn dê. Ngài thuê một người chăn dê mỗi ngày dẫn chúng ra ngoài đi ăn. Một hôm, người chăn dê trông thấy có một con vật vừa giống dê lại vừa không giống dê đang lẩn trong bầy. Anh ta bèn xin ý kiến của quốc vương. Có một con vật từ trước đến giờ chưa nhìn thấy qua lẫn lộn trong bầy dê. Xin ngài cho biết phải xử trí thế nào ạ? Quốc vương nói: ngươi phải đặc biệt chăm sóc nó. Anh chàng chăn dê thắc mắc nhìn quốc vương. Quốc vương giải thích: đàn dê này từ trước đến nay đều do chúng ta nuôi, chẳng có gì đáng lo cả. Nhưng con vật đó lớn lên trong hoàn cảnh hoàn toàn khác biệt, lại có thể sống cùng với đàn dê. Ngươi không cảm thấy vui mừng hay sao? Nhốt thằng tù nữ đi anh. Đêm tân hôn, cô dâu thẹn thùng thò thẻ nói với chú rể: anh ơi, em không biết gì về vụ đó hết, anh giải thích cho em đi. Chú rể cười: vụ đó dễ ở đà. Em cứ tưởng tượng cái của em là nhà tù, còn của anh là thằng tù. Ta cứ nhốt thằng tù vào nhà tù thế là xong. Xong xuôi rồi cô dâu thích quá, một lát sau lại thỏ thẻ: anh ơi,
thằng tù nó sổng chuồng rồi. Chú rể bảo thì mình bắt nó nhốt lại. Xong lần nhốt tù này, chú rể châm thuốc lá hút lấy lại hơi. Cô dâu lại nói, nó lại sổng chuồng nữa rồi. Anh mau bắt nó nhốt lại đi anh. Thế là chú rể lại uể oải đi bắt thằng tù nhốt lại. Xong xuôi, anh chàng nằm xuội lơ như ông già vừa cuốc xong xào đất. Một lát cô dâu lại thỏ thẻ, anh ơi, nhốt thằng tù nữa đi anh. Lần này thì chú rể nổi khùng bảo, thằng tù này hết hạn thì phải thả nó ra chứ. Nó có bị án chung thân khổ sai đâu. Máy đánh chữ. Cặp vợ chồng không muốn nhắc tới chuyện gặp nhau cuối tuần trước mặt con cái, đành dùng ám hiệu bằng 2 chữ viết thư và đánh máy chữ mỗi khi muốn sinh chuyện. Một hôm kia, ông chồng sai con đi bảo mẹ đem máy đánh chữ vào phòng cho ba viết thư. Đứa con quay trở lại nói, mẹ bảo rằng ba không thể xài máy đánh chữ được, tại vì hôm nay máy đánh chữ bị băng mực nhòe rồi, không đánh được đâu. Qua mấy ngày hôm sau, bà vợ sai con đi nói với ba biết ba nó có thể đánh máy chữ được rồi. Đứa con quay trở lại nói với mẹ nó, ba bảo rằng tối hôm qua ba đã viết thư bằng tay mất rồi ạ. Mộng bình thường. Ở vòng chung kết của một cuộc thi hoa hậu quốc tế nọ, ban giám khảo lần lượt đưa ra các câu hỏi để hỏi các thí sinh. Câu hỏi như sau: các cô hãy sơ lược đôi chút về bản thân và nói lên mong ước của các cô trong tương lai. Sau khi nghe xong câu hỏi, các cô gái lần lượt trả lời, đến cuối cùng đến lượt Hoa hậu Việt Nam bước lên trả lời. Hoa hậu Việt Nam: dạ, kính chào ban giám khảo và toàn thể khán giả. Trước hết, em xin kể một đôi điều về cuộc đời của em. Cuộc đời của em gặp nhiều gian truân lắm. Em đã trải qua 3 đời chồng mà đến hiện nay em vẫn còn là con gái ạ. Ban giám khảo: ồ, xin cô hãy giải thích rõ ràng hơn. Đã qua 3 đời chồng mà làm sao vẫn còn là con gái? Hoa hậu Việt Nam tiếp: dạ thì có gì đâu ạ. Thằng chồng đầu tiên của em làm ở trong viện bảo tàng, châm ngôn của anh ấy lúc nào cũng là cấm sờ vào hiện vật ạ. Đến thằng chồng thứ hai, anh ấy làm ở cục điều tra hình sự, lúc nào miệng cũng nói là giữ nguyên hiện trường. Đến cuối cùng em nản quá, lấy thằng chồng thứ ba. Anh chàng này thì làm ở bộ kế hoạch đầu tư. Anh này thì khá hơn 2 thằng chồng cũ của em, nhưng cũng suốt ngày chỉ có vạch ra kế hoạch nhưng không làm gì hết. Thật là tức chết đi được. Ban giám khảo không biết nói sao. Hoa hậu Việt Nam lại nói tiếp: cho nên nếu đạt được vương miện Hoa hậu thế giới, em có một ước mơ nho nhỏ thôi, đó là lấy được người chồng bình thường thôi. Em không dám đòi hỏi, chỉ cần anh ấy đạp xích lô cũng được hả? Ban giám khảo lúc này mới hỏi: sao vậy? Hoa hậu Việt Nam lại đáp: bởi vì có chồng đạp xích lô hay lắm, cứ leo lên là đạp liền hả?